người ta gọi là con dâu hiền thì giống như con gái, mà rể hiền như con trai. Dâu rể cũng kể là con á, cô dâu nó giống như con gái lo cho mẹ chồng tận tụy vô cùng, vừa lo cho người trong nước này hoàn cảnh làm không có nhiêu tiền mà lo đầy đủ cho mình mẹ chồng, lo cho thân nhân gia đình, lo cho người cha chồng. Đặc biệt nhất là các giáo sư Trần Văn Chương đó, pháp gia đình Đức năm nay 97 tuổi, mà cái cô này lúc nào năm nay 56 năm bảy như vô nằm trong lòng cha để tay thế này, mỗi khi đi tham gia như con gái nhiều chứ không có ai bằng cái sự chăm sóc tận tụy lo từ bán nước kỹ trà cho đến thức được lại. Vừa qua cái bà Nguyễn Thị Kim Hạnh này đó, tức là bà Đồng Thạnh này đó, nằm trong bệnh viện đúng không? Khi mà nằm bệnh viện cần cấp hối đó, cái cô Tuyết Mai này, tức là cái cô Diệu Danh nó đi cùng một cái người chị mặc dâu tên Hộ, hai người đi thăm mẹ chồng. Khi đi thăm mẹ chồng như vậy đó thì bà nằm chim chiếc, sau cái bà tỉnh dậy bà cặp tay hai đứa con và nói thế này, tự nhiên bà nói mẹ bây giờ mẹ biết sắp mất rồi, mà mẹ kể lại câu chuyện này tự nhiên nằm đây phải nhớ lại cách đây câu chuyện 45 năm về trước khi còn ở Việt Nam. Cha của con là thầy giáo sư hiệu trưởng, mẹ của thầy giáo. Có một bà ở lúc sớm đó là một cái đường vô cùng ở kế bên nhà. Bữa đó mẹ qua mẹ tính lấy bắt tay, tán bắt tay bà ta, nhưng mà mẹ nhìn lên mấy cái con sữa Messi sữa bò đó thì bà mẹ biết bà ta mới vừa sinh con nhỏ, cái mẹ để tay lại liền thấy đứa con nhỏ rồi tự nhiên mẹ rút tay, từ đó mẹ thương lại. Mẹ thấy mấy đứa con nhỏ cũng nhìn xanh thế này, bà cũng có đứa con nhỏ cho nên mẹ không đổ xuống tay. Từ đó mẹ thay đổi tâm tính luôn, ăn chay nhiều thật. Mặc dù là một cái cử chỉ rút tay lại thôi, nhưng mà mẹ cảm thấy hối hận khi thấy bà kia có con nhỏ tội nghiệp. Thì câu chuyện đó cũng là câu chuyện để cho chúng ta thấy là người dâu có hiếu nghĩa với bên chồng như vậy, mà người mẹ chồng vợ các bàn tay muốn đánh người khác đó, người khi thấy cái hộp sữa bò có đứa con thôi thì phải rút tay lại. Cái tôi ước tử thì bây giờ cũng hơi chưa, không biết là ước tử có thể ngồi một câu được không hay là tạm nghỉ. Chứ còn tôi biết là các cụ già lớn tuổi đây mà nếu ngồi lâu thì nhiều khi cũng sức khỏe mỏi chân lắm đó. Hồi xưa có ta nói câu này, cái câu nói là mỗi khi mà nghe giảng đó, quý thầy nói là công phu gà gái tẻ tè te, trời sáng bóng soi hé hè hè, bên thác chùa nghèo trong góc gió, trước chùa bông nở rẽ lè ve, người đi nghe mắt kia kìa kìa, ngồi lâu chân mỏi nhẹ nhẹ nha, mong sao thầy giảng nhanh hành hạnh, xong rồi đứng dậy khỏe khoe. Bây giờ tạm thời mình chia tay để khi có dịp khác đến đây giải tiếp nhé. Trước khi tiếp lời không có gì hơn thì một lần nữa là người Phật tử chúng ta phải cảm hộ ơn đức của Tam Bảo chúng ta và cách là chúng ta ăn chay hoặc là nguyên Tam Bảo rồi bắt con này nhớ gì qua điều tốt rồi. Không những thế mà chúng ta còn khuyên người thân quyến thuộc của gia đình chúng ta nữa. Không những người thân quyến thuộc mà những bạn bè xung quanh chúng ta cùng học cùng nhập tu đi theo con đường thánh pháp. Và quý vị nên nhớ rằng ngày hôm nay chúng ta chưa đủ duyên để lên bậc giác ngộ thì quý vị nên nguyện đời đời kiếp sinh ra trong một thời đại có Phật pháp hoặc gặp Đức Phật. Không gặp được Phật thì chúng ta cũng gặp được Minh Sư để chúng ta có thể tìm con đường chánh đạo và sống cuộc sống an lạc trong chánh niệm. Vậy trước khi dứt lời thì không có gì hơn, tôi cũng nguyện cầu mười phương chư Phật để gia hộ cho cái chùa Thiên Quang đây thiền môn luôn được thanh tịnh, ta chúng tín đồ tinh tấn tu hành. Còn quý Phật tử cũng nên niệm Phật bát trang quan thế giới làm lành, cầu cho chư Phật ban phúc lành cho chúng đẳng, cầu cho tâm tạng hộ pháp giao cho thiền môn luôn luôn được hưng thịnh và nhân dân thánh đức hưởng giàu an. Tất cả cái đây việc thiện gắn chung làm để mau tiến đến con đường Phật quả. Cầu nguyện cho quý Phật tử đó coi như đạo đức giữ gìn, đạo hạnh tiến tu, đạo đức nghĩa là tri thiền và đạo tâm tăng trưởng. Xin kính mời quý vị cùng chúng tôi lên cầu của ta.
thật là hạnh phúc vô cùng cho tất cả Phật tử đạo tràng của chúng con. Hôm nay tôi đủ duyên là được nghe một thời pháp thoại từ Kim Vàng học học của Thượng tọa Đại Lợi Gắm, và cho tất cả đạo tràng của chúng con được thấu hiểu chân lý của Phật Đà, được thấu hiểu pháp môn tu niệm trong thời vạn pháp này. Đó là một hành trang tất cả chúng con cũng như toàn thể Phật tử khắc cốt ghi tâm phải hành trì trong cuộc đời vạn pháp này. Chúng con vô cùng xúc động với tấm lòng cao cả của Hòa Thượng và Thượng tọa đã từng củng cố đem đến pháp lạc cho đạo tràng của chúng con. Chúng con xin nguyện tri ân Hòa Thượng Thượng tọa, nguyện cầu một các tam bảo gia hộ cho Hòa Thượng Thượng tọa phạm thể kinh an, tuệ năng thường chiếu, chúng sanh dị độ. Chúng con xin được nguyện y giáo phụng hành, y giáo phụng hành, y giáo phụng hành. Xin đảnh lễ niệm ân Hòa Thượng Thượng tọa. Bao công nghiệp chuẩn bị cung thỉnh Hòa Thượng Thượng tọa hồi quy phương trường giải an trong giây lát để cung thỉnh có đường cũng có tương lai anh Đức Phật và toàn thể quý Phật tử. Sau khi cung cung nghênh Hòa Thượng Thượng tọa hồi quy phương trường thì người trong giây lát trở lại ra đường để cung có thọ trai a di đà Phật. Chúng trong bản nhạc của chuẩn bị